héritage, création contemporaine et modernité, les arts de la scène vietnamienne règnent en stature. Reflet d'une identité en mouvement et levier économique affirmé, ils s'intègrent pleinement dans une stratégie culturelle d'influence portée par le pays à l'échelle nationale. Tel est le thème principal du numéro 29 de l'hebdomadaire Le Courrier du Vietnam. Les articles ont pris l'exemple de Ho Chi Minh Ville, pôle d'innovation, qui illustre cette dynamique avec ses infrastructures et talents. Bien que confronté à un manque d'infrastructures pour les productions de grande envergure et à la nécessité de structurer un écosystème complet, le secteur vise une stratégie globale de développement, incluant soutien public-privé et internationalisation. Les arts vivants sont essentiels à la diplomatie culturelle et au rayonnement du Vietnam. Ce numéro met également en lumière le dynamisme de la nouvelle génération d'artistes vietnamiens qui révolutionne la promotion de l'héritage national à l'international grâce à des contenus créatifs diffusés sur les réseaux sociaux. Cette stratégie de diplomatie culturelle utilise des vidéos courtes, des images percutantes et un mélange de tradition et de modernité dans divers domaines, musique, tourisme, gastronomie, pour captiver un public mondial. De succès musicaux aux événements à grande échelle, ces initiatives renforcent l'image du pays et son identité. Toujours sur ce sujet, les articles rappellent le succès éclatant du Vietnam pour les concerts live. En effet, en l'espace de quelques semaines, 4 événements musicaux majeurs ont rassemblé entre 40 000 et 100 000 spectateurs chacun au Vietnam. Un record qui témoigne de l'enthousiasme croissant pour les performances en direct et de la montée en puissance du secteur. La fusion des unités administratives provinciales est bien plus qu'une simple réforme. Elle représente une opportunité majeure de renforcer la culture locale. Plutôt que de menacer les identités, elle permet d'optimiser les ressources pour mieux protéger et valoriser le patrimoine matériel et immatériel. Pour lire les articles complets ou en explorer d'autres sur divers sujets, feuilletez les pages de l'hebdomadaire Le Courrier du Vietnam numéro 29 ou consultez le site web lecourrier.vn. Le Vietnam Origami Group (VOG) vient de lancer une édition spéciale intitulée Giao Điểm Intersection à l'occasion du 20e anniversaire de sa création. Cette publication rassemble près de 60 modèles créatifs et tutoriels réalisés par des artistes vietnamiens, ainsi que par des figures internationales renommées telles que Paul Jackson, Bonnie Payton, Ian Gariby. Plus qu'un simple document de référence, Giao Điểm Intersection est une édition de collection précieuse, célébrant 2 décennies de créativité et de partage autour de l'origami. Các cái mẫu gấp của bên mình. L'origami du Vietnam, Origami Group, porte profondément l'âme vietnamienne, depuis le matériau traditionnel du papier gió jusqu'aux symboles culturels tels que l'oiseau lac, le traron de la dynastie Lý ou le poulet. Chaque pli reflète la richesse et l'identité culturelle du Vietnam. Le Vietnam Origami Group célèbre ses 20 ans, l'un des groupes créatifs d'origami les plus dynamiques au monde, qui ne se contente pas de suivre des modèles, mais forge sa propre signature artistique. Né en 2005 d'un petit groupe passionné fondé par Hiba, le VOG est devenu une communauté soudée d'amateurs et d'artistes du pliage de papier à travers tout le pays. 20 ans représentent un chemin important, mais l'aventure ne fait que commencer. Les pays d'hier continueront d'ouvrir de nouvelles portes pour l'art de l'origami vietnamien sur la scène mondiale.
Le 6 juillet 1925, pour la première fois de l'histoire, l'image d'un acteur est apparue en couverture du magazine Time, la publication américaine la plus influente. Cet acteur était Charlie Chaplin, le mythe cinématographique mondial. 11 siècles plus tard, son image et son héritage sont de nouveau mis à l'honneur grâce à une précieuse exposition à Hanoï. Dans l'espace luxueux du Sofitel Legion Métropole Hanoï, un hôtel historique de 124 ans, l'exposition spéciale intitulée Charlie Chaplin, souvenir d'une légende, a été officiellement inaugurée. Ces retrouvailles sont empreintes d'émotion, car c'est précisément dans cet hôtel que le légendaire comédien avait fait escale lors de sa lune 2000 avec l'actrice Paulette Goddard en 1936. Patty McDonald, qui possède une incroyable collection d'affiches anciennes, de photos, vintage et de souvenirs en tous genres, m'a contacté il y a un an après avoir lu un article sur la suite Charlie Chaplin de notre hôtel, où le légendaire Charlie Chaplin avait séjourné. Patty McDonald a déjà exposé à Cuba, en Australie et ailleurs dans le monde. Nous sommes donc très honorés qu'il ait choisi notre hôtel comme premier lieu d'exposition de sa collection très rare en Asie. L'exposition présente une série d'objets, d'images et de publications rares, tout issus de la collection personnelle de l'Australien Patty McDonald. Parmi eux figurent des bandes originales de films, des affiches de cinéma du XXe siècle et de nombreux objets précieux qu'il a méticuleusement collectés aux États-Unis, en Irlande, en France, à Cuba et en Australie. Les affiches de cinéma sont très intéressantes. Une certaine nostalgie en repensant à Charlie Chaplin. Ce qui m'a le plus impressionné dans l'exposition, ce sont les bandes originales de films. L'exposition Charlie Chaplin, souvenir d'une légende, présentée à l'hôtel Sofitel Legion Métropole Hanoï, offre une vision complète de Charlie Chaplin, un comédien, compositeur et réalisateur exceptionnel, véritable mythe du cinéma mondial. L'événement se poursuit jusqu'au 22 juillet. Tôi là Tài, giám đốc thương hiệu của Dine with Local và đây là một chương trình tour trải nghiệm cho khách nước ngoài khi đến Việt Nam là họ có thể đi chợ truyền thống của Việt Nam, tìm hiểu về văn hóa, đi chợ mua bán và trao đổi hàng hóa ở Việt Nam. Sau khi cái chương trình đi chợ kết thúc thì họ sẽ được chuyển đến một local home, là một trong những ngôi nhà của người dân địa phương để được trải nghiệm làm các cái món ăn truyền thống của Việt Nam, và kết thúc chương trình họ sẽ thưởng thức chính những cái món ăn mà họ làm ra để thưởng thức và kết thúc chương trình. Tại sao lại chọn những cái món ví dụ như là bún chả, nem rán hoặc là nộm hoa chuối để giới thiệu với du khách? Thực ra tất cả những món ăn này là những món ăn mà được đánh giá rất cao về mặt hương vị. Ngoài ra đều là những món ăn mà có những cái nguồn gốc cũng như là ý nghĩa đặc biệt và đặc trưng của văn hóa Việt. Với những người nước ngoài thì họ rất là thích khi mà được tham gia trải nghiệm cũng như là tìm hiểu cái nguồn gốc văn hóa từ những cái món ăn của người Việt. Tôi đã làm rất nhiều năm trong ngành du lịch
từ năm 2010 nên là tôi hiểu được cái nhu cầu thực sự của khách hàng khi đi du lịch ở bất kỳ một điểm đến nào. Thì cái mà để cho họ hiểu nhất về văn hóa bản địa thì đó chính là thông qua các chương trình tour trải nghiệm ẩm thực. Thông qua tour trải nghiệm ẩm thực này họ sẽ được giao tiếp với lại những người đầu bếp địa phương để hiểu được về văn hóa của điểm đến, thưởng thức các món ăn mà họ ở các cái nơi mà họ đi qua, và từ đó họ có thể hiểu hơn về văn hóa và làm cho các chương trình tour của mình cảm giác là nó có giá trị và ghi đọng lại được nhiều cái dấu ấn trong cái chuyến đi của mình hơn. Thường là thực đơn sẽ được thay đổi và được chuẩn hóa theo từng nhóm du khách. Ví dụ như những nhóm du khách mà họ có được một cái khẩu vị đặc biệt, ví dụ như họ có một cái dị ứng hoặc là họ có một cái chế độ ăn đặc biệt chẳng hạn. Ví dụ như bếp của chúng tôi đã chào đón rất là nhiều du khách đến từ các nước Trung Đông và họ có cái khẩu phần ăn rất đặc biệt là khẩu phần ăn halal. Thì mình làm sao mình cũng phải tìm hiểu là cái món ăn Việt Nam của mình có cái món nào có thể là đáp ứng được cái nhu cầu của họ chẳng hạn. Thì với cái món ăn thường là mình sẽ mang tính seasonal, có nghĩa là theo mùa. Thì món ăn Việt Nam mình cũng sẽ cố gắng là mình theo cái menu mà cũng theo mùa như vậy. Traditional cuisine. Very, very nice. La cuisine traditionnelle vietnamienne est vraiment délicieuse. Nous avons beaucoup de chance d'avoir pu venir ici et en faire l'expérience. Le guide nous a conduits dans un marché traditionnel. C'était vraiment fascinant et très enrichissant. Il y a une telle diversité, tant de choses que je n'avais jamais vues auparavant. In the UK, we have a few Vietnamese restaurants. Au Royaume-Uni, il existe quelques restaurants vietnamiens, ce qui m'avait permis d'avoir un petit aperçu de cette cuisine et de cette culture. Et cela a suffi à me donner envie d'en découvrir davantage. Mais venir ici et vivre l'expérience sur place, c'est totalement différent. Being here and experiencing it firsthand, it's another level. En fait, c'est mon hôtel qui a proposé ce cours de cuisine et je me suis dit que ce serait une super idée, car j'avais vraiment envie de mettre la main à la pâte et de mieux comprendre la cuisine locale. Mỗi một du khách họ đều đến từ một cái nền văn hóa khác nhau, thì khi mà mình đón tiếp họ với một tâm hồn cởi mở thì mình cũng sẽ được học những cái kiến thức lý thú về nền văn hóa của họ. Nếu mà để có 3 từ để nói về Dine with Local thì tôi sẽ sử dụng các từ như là authentic, delicious và memorable. Bởi vì tất cả những cái trải nghiệm ở đây thật sự là nó chạm tới tất cả những cái yếu tố về văn hóa và địa phương một cách rất là sâu sắc. Delicious, tất cả các đồ ăn đều theo tiêu chuẩn rất là cao, đảm bảo được cái hương vị của người dân địa phương, và đồ ăn của Việt Nam thì thật sự rất là ngon. Và memorable có nghĩa là tất cả những cái du khách đi họ đều để lại và đọng lại trong cái tâm trí của họ cái chuyến đi, mà có thể gọi là một trong những cái điểm nhấn trong cái chuyến đi của họ trong cái hành trình mà đi du lịch tại Việt Nam.